In the second class, we are gonna study again profane. Oh no, refute. This word is refute. Refute not refuse. Sorry, it is refute. Yes. All right, so I'm gonna cross out this word. Cross it out. This is not right. Refute. Okay, so in this class, we are going to practice the word profane. I hate this word because it's a very big word. It's related to God, to religion, and it's used to show that people have no respect for God. People disrespect religion, disrespect God, and the way that people use their language in the wrong way, use the words in the wrong way. So that is profane. We we use the word profane, like a profane word, a profane language, a profane ways of talk, a profane discussion. So whenever it's all about the language, you're going to use the word profane word, profane language. Okay. And here, okay, what I want to say is that the way that you use speaking skill, or the way that you use your writing skill to show people that you disrespect God, you disrespect religions, is profane. So this is the second class, guys, and in this second class, before okay, I ask you guys to represent your talk to me again. You need to represent the talk. All right, you need to represent again for the second time. Before I come to your presentation, I need you guys to study with me, okay? Study this word with me, profane. How do we use this word, profane? Profane, like a profane language, a profane word, a profane discussion, a profane something. So whenever it comes to language, speaking skill, writing skill, whatever the skill you want to have, but if you want to say that you disrespect God, you disrespect, all right, religion, you have no trust in religion, you have no trust in God, and you disrespect them. So that is profane. In life, all right, in life, you can say that my words today, my words about Buddhism today are profane, which means your words, your comments on Buddhism today is offensive, right? Rồi cái từ profane là cái từ rất là kỳ quặc, khó chịu vô cùng. Học cái từ này là muốn điên lên đó mấy bạn, chứ không có đơn giản. Học cái từ này là giống như một số từ đọc lên được bực bội lắm. Dò nghĩa chưa chắc các bạn sử dụng được. Mấy bạn hiểu trong phần đọc hiểu chưa chắc thì mình cũng chưa chắc được là viết được. Mà muốn viết được thì phải suy từ gốc nói ra, đúng không? Nhưng mà profane là cái giống gì? Profane là chỉ đơn giản là mình không tin về Chúa, mình không tin về trời, mình không tin vào cái việc mà tôn giáo, mình không tin vào tôn giáo. Nhưng mà cái việc không tin vào cái việc mà không tôn trọng khác nhau, đúng không? Nhưng mà đối với cái từ profane, đã không tin rồi còn không tôn trọng luôn, thì lúc đó người ta sẽ dùng từ profane. Nhưng mà profane nó chỉ dùng cho những cái gì mà liên quan đến ngôn ngữ của thôi. Mình sử dụng cái miệng mình để nói, để phê bình, để chỉ trích, criticize, để nói, okay, để discuss, để phê bình, để criticize, để phàn nàn, để complain, để gọi là phê bình, để là comment, okay, comment, right, để comment. Thì cái lúc đó mấy bạn sử dụng từ profane. Nói chung là khi mà nói về ngôn ngữ thì liên quan đến related to ngôn ngữ only thôi, alright, only related to language. Whenever you want to talk about anything but it is related to religion, it is related to God, in the way that you use your language, you are going to use the word profane because you disrespect, you have no respects for that religion, and you have no trust, okay, in that religion. You are going to use the word profane. But we don't say profane action, we don't say profane behavior, we don't say profane attitude, we say profane words, we say profane language, we say profane talk. Yeah, so that is the word profane. Nói về profane thì nó chỉ có liên quan đến những cái gì mà liên quan đến ngôn ngữ, nói nè, viết nè, là ngôn ngữ. Thì lúc đó người ta sẽ dùng từ profane để diễn tả là cái người đó không tin vào Chúa Trời, không tin vào tôn giáo, và người đó
không tôn trọng luôn, vừa không tin vừa không tôn trọng được gọi là profane. Nhưng nó chỉ dùng cho words, nó chỉ dùng cho language được thôi. Đó là từ profane. It's not about words, it's not about the language, right? Language. Alright. Here mình sẽ có một cái từ nữa rất là hay là từ offend. Offend theo kiểu mà xúc phạm này đó. Xúc phạm, vi phạm và xúc nhau luôn. Thì người ta sẽ dùng từ profane. So which color I am gonna use that. Let's do light blue. So I'm gonna say that xúc phạm, right? I just say xúc phạm. So that is offend. Alright. Và cái gì xúc phạm? That is a feeling. I'm gonna use an adjective. Offensive. And if I want to say that love xúc phạm, the way that you talk about me is so offensive. You're offensive, okay? I read about. So we can use offensive for as a noun in English, not for. So here, let's go. Xúc phạm, and xúc phạm. We have lots of xúc phạm in Vietnamese, but in English, there are different word forms. Action, your action. You use your words to make people feel very bad. You use your words to disrespect people, to bring people down, to knock people off. You're going to use the word offend. I offend you because I dislike you. I loathe you, right? Loathe, ở đây không phải là love nhé. Một số người nghe nhầm thành love luôn. Loathe ở đây là có nghĩa là mình ghét, mà mình ghét theo kiểu mà căm ghét luôn. Vừa ghét mà còn căm nữa. Căm ở đây phải là căm là theo kiểu mà bị căm, bị mute đấy. Oh my gosh. Yes. Thì không, mình không phải là căm theo kiểu mà mình căm miệng lại, shut up, ok tầm nào. Ở đây là căm ghét, là rất là ghét người đó, chứ không phải là ghét đơn thuần, chỉ là dislike thôi. Dislike là nó là không thích, không thích chưa chắc là ghét, mà ghét rồi là có nghĩa là vừa không thích mà vừa khó chịu vô cùng. Thì cái từ ghét người ta sẽ dùng từ hate, alright, và từ mà căm ghét vô cùng thì người ta sẽ dùng từ loathe, alright, in English. Ở đây nhìn cái từ offend ở đây. Alright, so okay. So here I'm gonna say please wait because I have to do something on it. Okay. Oh, Gracie will not attend the class. She's so lazy. All right, guys, let's go. Trời. Okay, sorry. Rồi bây giờ là mấy bạn tập trung nha. Đến giờ đó. Alright guys, let's go. Các bạn Gracie sắp sửa thi IELTS rồi mà xong rồi mà lười đấy. Oh great, so let's go guys. We're gonna wait for other people. We just need to go on with our lesson, right? Okay, so here is my situation. Before I show you guys my situation, I'm gonna help you guys to understand these three words. Offend, offensive as an adjective, and offensive as a noun in English. Oh, we have one more word, guys. One more word, sorry. One more word. That is, they say that charm offensive. Charm offensive. Unbelievable, right? Unbelievable for such a word like this. Charm offensive. Okay, so here we have the word charm offensive. What does it mean, charm offensive? Yes, please wait. Hello, Gracie, you are not in the class, and we are waiting for you 5 minutes. All right, so that's it. Thanks a lot. Offensive or offend, offensive, charm offensive. Offensive, if you use offensive as a noun in English, it's not about the words that you use to offend people. It's not about the words that you use to make people feel disrespect. It's all about, okay, offensive as a noun in English. It's not about good sayings. It's not about good words. So it carries an opposite.
an opposite meaning. If you say offensive as an adjective in English, you are going to use offensive like this, an offensive word. She is using an offensive word in her answer because she wants to disrespect me in front of many people. That is the reason why she has been using offensive words. But if I say in the second case, for example, if I say that these offensives, these offensives will help her to be okay, these offensives will help her to become such a diamond in people's eyes. Or I can say that these offensives will help her to become such an apple pie in people's eyes. So if you use the word offensive as a noun in English, it doesn't sound okay. It doesn't sound the same ways as offend anymore. Offensive as a noun in English carries a different meaning. It means okay, a good way that you do okay, a good way that you use to make things work so that people will get to like you again. That is offensive. All right, and we have the word like charm offensive. Charm offensive, it means a situation in which you make people like, a situation in which you use beautiful words, nice sayings to please the ears of people so that they will begin to like you again, or they will develop a crush on you. It's not like a crush when it comes to love. A crush like okay, nice feelings, okay, with butterflies and heart about you. So that is charm offensive. It's not about the way that you disrespect people anymore. When you use offensive as a noun, it's different. All right. So here, let's go, guys. Profane, offend, offensive, charm offensive. Rồi, bây giờ mình sẽ đưa một cái tình huống nha. Trước khi mình giải thích bằng tiếng Việt thì mình phải giải thích bằng tiếng Anh để làm gì? Để giúp cho mấy bạn hiểu tất cả mọi thứ bằng tiếng Anh. Sau đó mình sẽ dùng tiếng Việt nha. Chứ mà mình dùng tiếng Việt giúp cho mấy bạn hiểu đầu tiên thì mình đang tập cái não của mấy bạn á, hiểu tiếng Việt nhiều hơn hiểu tiếng Anh, và mình sẽ Việt hóa tiếng Anh theo kiểu người Việt là sai. Mình phải làm cho mấy bạn hiểu trong tiếng Anh trước, rồi sau đó mấy bạn hiểu được rồi mấy bạn sẽ qua tiếng Việt. Tại vì cái trình độ của mấy bạn bây giờ đã hiểu được tiếng Anh rồi. Bill đã có bằng TOEFL rồi, Gia hơn nhỏ hơn, ok, Gia hơn cũng có bằng IELTS 6.0, chứ bây giờ mà không hiểu tiếng Anh nữa còn thua. Như vậy ở đây là mình đang dùng tiếng Anh đầu tiên. Và cái từ profane, cái từ offend này dùng như thế nào? Offend là mình xúc phạm, đúng không? Offensive đang là tính từ. Khi nào dùng tính từ, khi nào dùng hành động? Khi mình xúc phạm ai đó, tôi xúc phạm người đó, tại vì đây là cái hành động mà tôi chọn. Mình chọn làm cái gì đó bằng tay, bằng chân, bằng miệng, bằng mắt. Mình dùng mắt của mình ok để xúc phạm người đó bằng cách mình liếc, hoặc là mình nhìn chằm chằm. Thì mình nhìn chằm chằm là stare at, mình liếc qua là gì, rồi mình liếc một cách nhanh là glance, alright, mình stare at người đó. Thì cái lúc đó là mình xúc phạm người đó bằng mắt, mà mình xúc phạm bằng hành động, bằng tay, bằng chân, alright. Mình xúc phạm bằng cái lời nói của mình. Thì cái từ xúc phạm như hành động là người ta sẽ dùng từ offend. Còn mà offensive đang là tính từ. Tính từ mấy bạn dùng như thế nào? Cái ngôn từ xúc phạm, từ vựng xúc phạm, lời nói xúc phạm, câu từ xúc phạm. Thì lời nói trong tiếng Anh được gọi là saying. Say là nói I say that. Còn saying là lời nói, hoặc là cái việc nói, hoặc là cái sự nói. Đó là cách dịch của tiếng Việt, dịch dễ hiểu, lời nói xong hết. Còn câu mấy bạn viết ra được gọi là sentence, alright. Như vậy khi mấy bạn muốn dùng tính từ phải đặt trước danh từ để bổ sung coi cái danh từ này có nghĩa là gì. Cái câu của mấy bạn nói, cái câu này nó có cái cảm xúc gì, cái câu này nó rất là xúc phạm, thì mấy bạn nói the sentence is very offensive. Cái lời nói này rất là xúc phạm, lời nói này nó không có hay. Oh my gosh, this sentence, okay, this saying is not beautiful. This saying is not this saying is not ear pleasing. This saying is offensive. Thì lúc đó mấy bạn mới dùng từ offensive, dùng tính từ để miêu tả cái tính chất của sự việc. Mà tính chất là gì? Tính chất chỉ có đơn giản là cái cảm xúc mà nó mang lại cho mình thôi. Như vậy khi mấy bạn muốn biết cho người ta biết là những cái này là nó mang lại cảm xúc gì cho cái người nghe, những cái này nó mang lại cảm xúc gì trong trái tim của mấy bạn, thì mấy bạn sử dụng tính từ là offensive. Và bây giờ cái từ offend này ok, nó change vào trong cái nó thay đổi thành một cái danh từ. Người ta hay gọi là lời xúc phạm, dịch vậy là sai, dịch vậy là chết.
Dịch vậy là chỉ có đi vào đi mất tiêu thôi, đi sai nước cờ rồi. Đây không phải là lời xúc phạm nữa. Không phải nữa, không phải nữa. Đây không phải là lời xúc phạm nữa, mà đây là cái gì? Đây nó còn có cách nói được gọi là charm offensive, nên nó được gọi là, nếu mà dùng từ here is my marker, offensive, it means là những cái từ, những cái ngôn từ mấy bạn sử dụng để mấy bạn nói ra làm sao để cho nó đã cái tai người nghe, là please cái ears của người đó, và làm sao để cho người đó thích mình, thì người ta sẽ dùng từ offensive. Và nó có một cái tình huống người ta sẽ gọi là charm offensive. Anh ấy tận dụng cái tình huống, anh ấy tận dụng cái tình huống này để để làm cho người khác thích anh ấy. He takes advantage of this charm offensive to make people like him. Như vậy khi mà mình dùng cái từ charm offensive có nghĩa là trong cái tình huống này người ấy sử dụng những cái ngôn từ để làm cho người ta thích người đó, có nghĩa là sử dụng miệng để tấn công người đó, làm cho người ta thích người đó, thì người ta sẽ dùng từ charm offensive. Alright, ok, rồi đây là một cái danh từ nha, đây là danh từ, đây cũng là danh từ. Và từ profane, profane là gì? Cách dùng từ profane như thế nào? Profane nó sẽ đi chung là profane words, hoặc là profane language, hoặc là profane discussion, hoặc là profane sentence, hoặc là profane saying. Thì cái gì mà nó liên quan đến ngôn ngữ và liên quan đến từ vựng, là saying, là sentence, là discussion, là talk, thì mình sẽ dùng từ profane để diễn tả là cái gì mà nó xúc phạm tôn giáo, thì đó mình sẽ dùng từ profane. Đơn giản một từ thôi mà bốn nghĩa, bốn từ trong tiếng Việt: xúc phạm tôn giáo, không tôn trọng tôn giáo, thì dùng từ profane. Đơn giản là thế. Cách dùng cực kỳ khó nha. Tất nhiên là mình sẽ dùng cái từ profane trước và cái đám của offense này trước nha. Rồi, so here is the situation there for charm offensive. All right, I have a friend. This is my situation. This is my case for you to understand. Một số người thì người ta sử dụng từ situation trong văn nói, văn nói và văn viết luôn, có nghĩa là đây là cái tình huống của tôi, mình tạo ra một cái ngữ cảnh, thì cái từ khác dành cho tình huống là ngữ cảnh là context, và cái tình huống giống tình huống 1, tình huống 2, tình huống 3 là case, và cái từ situation cũng được dùng để cho người ta biết là cái tình huống này mình tạo ra để mình sử dụng cái ngôn từ này vẫn xài được, giống như là example thôi. Alright, chứ mình đừng có cứng nhắc trong cái cách mà mình sử dụng ngôn ngữ. Alright. So here, charm offensive is a noun in English, guys. Please remember, this is a noun in English. And what should I do? What should I do here? So this is my example for you guys to be able to know a way to use the charm offensive. I can say that Bill is such a charm offensive because Bill is very friendly. Bill is not hostile, and Bill is very comfortable in the way that he talks, in the way that he behaves, in the way that he approaches people. So they can say that Bill is charm offensive. Is such a special charm offensive. Bill never offends anyone when he disagrees with that person's perspective. Instead of showing his disapprovals for people's request, or instead of showing his disagreement with people's ideas, Bill stays calm, and Bill shows that he is such a charm offensive. He will make people like him just because of his friendliness and his nice feelings. Như vậy khi mình nói ai đó là charm offensive, có nghĩa là người đó rất là thân thiện, và người đó rất là nice, rất là tuyệt vời, thân thiện và tuyệt vời, và từ cái việc thân thiện đó, từ cái việc tuyệt vời đó, nó tác động đến cái tâm lý của mình và mình thích người đó. Chứ mà người đó tuyệt vời thôi, người đó thân thiện thôi mà không có tác động, không có impact cái gì hết, không có impact mentally, không có impact physically, mình không có thích người đó, thì mình có thể là dùng charm offensive. Học ngôn ngữ mình phải biết được là cái này nó có tác động đến người kia không. Thì cái từ vựng charm offensive là người đó friendly, người đó kind, người đó nice, người đó làm cho mình thích người đó, thì mình phải nói là oh, he is charm offensive. Và đừng dịch là anh ấy là một cái sự xúc phạm duyên dáng. Sự xúc phạm duyên dáng là một cái sự dịch vật ngu xuẩn, không có đúng nha. Ở đây là charm offensive được gọi là giống như là một cái người mà gọi là thân thiện và dễ gần, thân thiện dễ gần, charm offensive. Từ thì nó hơi khó, nó làm cho mình loạn hết lên.
nó không có liên quan gì đến cái từ offensive mà là xúc phạm, offensive mà là tính từ hết. Đó là vậy. Rồi ở đây mình đang có những cái từ là offensive là xúc phạm, offensive là tính từ, và từ profane là cái từ mà không có tôn trọng tôn giáo. Rồi trong cái ngày mà hồi nãy teacher mới dùng là cái từ mà cái ca trước là từ ambiguous, mình phải sử dụng trong ca này luôn, ambiguous. And one more word that I have just used in my situation, profane language, ambiguous. Friendly. Friendly là thân thiện đúng không? Trái nghĩa với thân thiện là vô duyên, là bất cần, là xa lắm mọi người, là coi như là giống như là mình là isolated luôn, là mình tự lực là mình tự cách ly luôn. Thì cái từ đó là không thân thiện, người ta sử dụng từ hostile. Nghe nó hay ha, hostile it means unfriendly. Hostile là unfriendly, nhưng mấy bạn nó không có liên quan gì đến friendly nha. Unfriendly, but I don't want to use the word unfriendly, I'm going to use the word hostile. Alright, ambiguous. Làm sao dùng từ ambiguous hồi nãy vừa mới học? The meaning is too ambiguous, teacher. I cannot understand anything you say. When I say the meaning is too ambiguous, it means the meaning is is too big, teacher. If I use this word in this sentence, I cannot understand the meaning of the sentence. I want to use an easier word so that when I read this sentence with the word in it, I'm going to be able to understand the key meaning of the sentence. Như vậy khi mà một cái từ nó rất là ambiguous, có nghĩa là cái từ nó rộng lớn quá, rộng lớn ở đây too big, ở đây too large, ở đây it's not about an area, it's not about the measurement, it's not about the length, it's not about the height, it's not about the depth, right? Cái từ rộng lớn này nó không có được nghĩa về cái unit of measurement, có nghĩa là cái đơn vị của sự đo lường, không về chiều dài, không về chiều sâu, không về chiều cao. Cái từ ambiguous, rộng lớn ở đây có nghĩa là trừu tượng, it's about it carries imperceptible meaning. The word ambiguous carries imperceptible meanings. It means you cannot see how big it is. You cannot feel how you cannot see how big it is. You cannot hear, right, any stories about the length or the measurement of that place. Khi mình dùng cái từ mà ambiguous, nó là một cái từ mà diễn tả cho cái sự đo lường một cách là imperceptible. Imperceptible có nghĩa là không thấy được, không nghe được và không nhận diện được. Người ta sẽ dùng từ imperceptible. Cannot be heard, cannot be seen, cannot be noticed. Đó là imperceptible. Như vậy khi nói là ambiguous thì nó đang có một cái nghĩa là imperceptible, không nghe, không thấy. Thì cái từ ambiguous là rộng lớn theo một cái nghĩa là trừu tượng. Alright. Rồi cái từ reflect nha, mình thích dùng từ reflect. As I reflect, it means as I recall, as I remember what had happened the night before. That is the word reflect. Reflect carries two meanings. When you look at the mirror, you can see that you reflect yourself on the surface of the mirror. That is reflect. Or if you use a mirror and then you use a flashlight, you turn on the flashlight and then you just aim the flashlight right at the mirror. The light, the ray of light from the flashlight will be reflected from the mirror. So the word reflect can be used for light when it comes to sunlight, moonlight, or the light of the flashlight, a tool that you are going to use when the power is cut. So that is reflect. And the second meaning of the word reflect when you use for people is recall. Recall, guys. Oh my gosh. Recall. RECALL. Recall, it means what you have remembered about the past. Recall. As I remember what had happened the night before. As I reflect, as I think back about everything that has happened before. So when you think back, you have second thoughts about what
has happened already. We were going to use the word reflect. So the second meaning for the word reflect when it comes to people, that is, you think about those things again. You recall those things again. That is reflect. And the third meaning, that is, okay, the last meaning of the word reflect, all right, is that you reflect yourself on something. It means that you can see your own self on the mirror or on the surface of water or on the surface of something. All right, that is called reflection. I reflect myself. I can reflect my every piece of myself on the mirror. It means I can see my face on the mirror. I can see my shoulders. I can see my nose on the mirror. Oh my gosh, I'm such a masterpiece of the mirror. All right, I'm such a masterpiece as a reflection on the mirror. Như vậy khi mình dùng cái từ reflect nó có ba nghĩa nhé. Ba nghĩa. Từ reflect nghĩa thứ nhất là gì? Reflect nghĩa thứ nhất là phản quang ánh sáng khi mình chiếu cái đèn pin, khi mình nhắm cái đèn pin vào trong cái kính. Ok, aim the flashlight right at the mirror. I can see, I can see the ray of light reflected from the mirror. Khi mình chiếu cái đèn pin vào cái máy tính, cái gương, chứ cái gương chiếu đèn pin vào gương thì cái tia sáng là ray of light. Học rồi, những cái tia sáng nó sẽ phản quang từ cái gọi là từ cái kính. Ok, so the ray of light will be reflected from the mirror. Kính phản, kính phản quang cái tia sáng là the mirror reflects the light. Nhưng mà cái ánh sáng nó bị phản quang bởi cái kính, tại vì kính nó tác động, chứ không phải là cái ánh sáng nó tự đến kính xong nó tự bẻ qua ánh sáng, chứ không phải là Superman, superhero ha. Như vậy ở đây mình đang có từ reflect là phản quang theo kiểu ánh sáng. Tôi chiếu cái ánh sáng vào trong cái gương và cái gương nó sẽ phản quang ngược lại cái ánh sáng, là the mirror reflects the light, back to its place. Or mình có thể dùng bị động là the light, is reflected from the mirror. Như vậy ánh sáng bị phản quang, bởi cái gương. Rồi cái cách thứ hai dùng từ reflect là giống như là mình nhớ lại những cái gì, mình nhìn nhận lại, nhớ lại. As I have reflected, as I have recalled. Khi mình nhớ lại những cái gì thì mình sẽ có cái từ được gọi là reflect. Ok, rồi cuối cùng reflect là gì? Mình nhìn vào cái kính và mình thấy bản thân của mình trên cái kính, thì cái sự phản quang của cơ thể con người thì mình sẽ dùng từ reflection. I can see my reflection in the mirror. Before I go out, I need to check my reflection in the mirror. Before I go out with my girlfriend or with my lover or with my friends or with my boyfriend, I need to see how myself reflects in the mirror. Trước khi tôi đi ra ngoài, tôi phải kiểm tra coi cái sự phản chiếu của tôi lên trên cái gương nó như thế nào. Thay vì mình nói là tôi thấy tôi trong cái gương, thì cái từ tôi trong cái gương thì cái đó cái phản chiếu của cái bản thân của mình vào cái gương ấy, thì người ta sẽ dùng từ reflection đó. Alright, và mình phản chiếu vào cái tất cả hình ảnh của mình nó phản chiếu vào cái gương thì người ta sẽ dùng từ reflect trong tiếng Anh. Đó là cách dùng từ reflect. I reflect myself on the mirror. I can see my reflection on the mirror. I can see myself on the mirror. Thay vì mình nói là I can see myself on the mirror, thì cái khúc myself này dùng từ phức tạp hơn, mà dùng từ đúng cái ngữ cảnh. I can see my reflection in the mirror. So what is my reflection? It means my every piece, my every part is shown on the mirror. So when I see my body part on the mirror, it's called reflection. Khi mình thấy những cái cơ thể của mình nó đang trên cái gương, người ta sẽ gọi là reflection. Và khi mình thấy cái tia sáng mà nó phản quang được lại, được gọi là cái quá trình phản quang được gọi là reflection. Và khi cái gì đó nó phản quang vào trong cái gương thì người ta sẽ dùng từ reflect. Tôi reflect tôi trên cái gương đó. I reflect myself on the mirror. Xong hết. Cái ánh sáng, cái ánh sáng nó phản quang lên trên gương. The light is reflected on the mirror. Đó. Tại sao dùng từ to be verb by đây? Tại vì ánh sáng nhờ cái gương nó mới phản quang lại, chứ không phải ánh sáng nó tự phản quang. Ánh sáng tự phản quang là vậy nè, ánh sáng nó runs tới cái gương, xong bắt đầu nó tự bẻ, nó turns left và nó tự runs ngược lại, runs back to its place. Cái đó gọi là tự phản quang. Cái đó nó phi khoa học, nó không có hoặc chứng minh. Thì đây mình nhớ dùng từ reflect là vậy ha. Rồi ở đây the reflect là mình nói xong rồi ha. Tiếp theo mình đang nói đến cái từ được gọi là charm effect một lần cuối. Khi cái gì mà charm
offensive. Đó, charm offensive, it means a person is very nice, a person is very friendly. But if okay, you would say that unfriendly, please try to use the word hostile. Hostile. Hostile nhé. Rồi, bây giờ mình sẽ vận dụng reflect. Too much, guys. Profane. We are going to use these words in our speaking. Nhiều quá. Nhiều quá. Sao mà tự nhiên giờ nó có hai cái đoạn này thôi mà tự nhiên giờ nó nhiều chữ ha. Hai đoạn này mà muốn sử dụng triệt để hai đoạn này, từ vựng hai đoạn này mà nó thấm vào máu, nó đi vào kỹ năng thì mình phải sử dụng nó, thực hành nó. Chứ giờ mà dịch từ, dịch hai đoạn này ra xong hiểu là hiểu theo sách, và bỏ sách đi thì khi đi thi làm sao mà nhớ được, sao mà lấy được tất cả các văn bằng trong tay, đúng không? Cho nên thì mình phải có cái chiêu của mình rất là dễ. Đời này không có gì mà làm mẹo đó. Cuộc đời chỉ có cái mẹo duy nhất thôi là làm sao để thâu tóm được kiến thức một cách dễ nhất. Thực hành. Thế thôi. Profane, the first word. Reflect, the second word. Relish means to enjoy something. Reflection, ambiguous, hostile, offend, offensive, charm offensive. Yeah, so offensive as a charm offensive. Đây nha, đó mấy bạn thấy những cái trái tim nho nhỏ gửi gắm đến mấy bạn, thì đây là những cái trái tim mà mấy bạn phải thực hành nha. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, có khoảng 10 trái tim đấy. Prepare đây là những cái từ vựng mà mình phải thực hành ha. Và bây giờ mình sẽ làm trước cho mấy bạn. Prevent. Let's make use of these words first. Prevent, relish, reflect, reflection. Chưa học từ refuse nhé. Chưa học nha. Vô nữa là mệt lắm. Thôi bây giờ cái xà 4 cái từ này trước đi. Prevent, reflect, reflection. So let's go. All right, guys, let's go. I'm going to be the first one. Okay, so I can say that. All right, so I relish. Yes, relish. I have been relishing the ways that I study English. Yeah, I'm going to tell you the truth. I have been relishing the way that I study English for such a long time. And somehow my family keeps telling me to choose one religion for myself, because they have been witnessing me as a person with their religions. And I think that being a person with their religion is gonna be okay. It's gonna be a person full of failures. They want me, okay, to have trust in religion. They want me to become a religious person. So if my parents want me to become a religious person, the first thing that I have to do is I need to give up on my profane language. Because whenever I talk about Christian, whenever I think of pagodas, whenever I start to talk about religions, I have been making using of profane words. Every word which comes out of my mouth is so profane. So I have to quit using profane word, so that I'm going to train myself to look at religion in a different perspective. That is why, if I want to become a religious person, I have to give up on a bad habit of using profane words whenever I think about religion. Whenever I think of religion in my dream, I'm going to use offensive words. Oh my God, I'm going to use offensive words whenever I dream about religion, or whenever I think of religion in mind. All right. So if I want to become a religious person, if I have to choose a religion for myself, just to please my parents, just to please my family, just to make my family believe in me, as a nice person, I have to quit using profane words in mind. It's just like, if you want to become that person, you have to train yourself to have proper characteristics, the right characteristics. And if you want to become a good person, you need to look at, you need to double check your habit.
and you have to reflect yourself. You have to reflect yourself in terms of hobbies, what you usually do, what you like to do in your day. So that is how, okay, you form your characteristic. So that is why, okay, if I want to become a religious person, I need to reflect myself. I need to reflect myself on the way that I think about religion. And every word that I use to talk about religion is so profane, so I should keep up on those profane words. And if I want to become a better version of myself, I have to check my reflection, okay, from time to time, just to tell myself that, oh, this is not me. Oh, this is me. This is what I want to become. This is what I don't want myself to become. So that is my situation for this word. Profane, relation, no. Cái từ relation là đọc như thế nào này? Đó, mình mấy bạn thấy teacher một thời gian có rất là nhiều bằng đúng không? Và cái năm nào đó mà teacher 8.0 hết và đi thi xong cái nó bị xuống điểm, teacher cũng để nguyên ha, không có dấu bằng nha. Để nguyên tại sao xuống điểm là biết rồi ha, nó đi lại thì lúc đó đi làm kinh tế rồi. Và không và đi thi rồi mất tập trung, cho nên thì mấy bạn nào mà sắp sửa thi đừng mất tập trung nhé, học từ cái lỗi của teacher, không mất tập trung vẫn giữ đúng phong độ của mình, đi thi phải giữ đúng quy trình. Rồi bây giờ quên cái từ relation, hồi nãy teacher là relation mà teacher không có tự tin. Tại sao? Vì thấy nó sai, nó không tự tin. Tại sao nó sai? Nhìn đi, nên những âm đầu tiên này. Nên khi mà mình đọc sai, giáo viên đọc sai, hoặc là giáo viên mà có bị lát não, như dùng nhiều bị lát não, thì mình có quyền chỉnh lại âm nhé. Relish, xong hết thế thôi, dùng sai chỉnh lại âm relish. Rồi hồi nãy giờ làm cho mấy bạn thấy là cái cách sử dụng cái từ này như thế nào thì mấy bạn cảm nhận được rồi ha. Cái thứ nhất là mình dùng từ relish đây, là mình nói rằng là mình thích cái cách mà mình học, cái cách mà mình nghiên cứu đã rất lâu rồi. Thì khi mấy bạn dùng từ thích, mấy bạn dùng từ like thì nó nhạt quá. Cuộc đời mà chẳng lẽ dùng từ like hoài, đúng không? Mấy bạn phải thay thế nó bằng từ relish. Thì khi mấy bạn relish một cái gì đấy là bạn thích nó, đơn giản là thích thôi. Nhưng mà mình relish nó trong một khoảng thời gian như thế nào, kéo dài từ quá khứ cho đến hiện tại và tiếp tục kéo dài, thì lúc đó mình sẽ dùng have, has, goodbye đi. I have relished. Và mấy bạn muốn nhấn mạnh nó đang xảy ra mà nó vẫn tiếp tục. Ok, nó đã xảy ra và bây giờ nó đang xảy ra mà nó vẫn tiếp tục, thì lúc đó mình nhớ đến have been working, have been relishing. Đó là vậy. Rồi như vậy khi mà mình thích cái gì đó mà mình nhấn mạnh là nó đang xảy ra, nó đã xảy ra trước đây mà nó vẫn đang và nó vẫn tiếp tục, thì nhớ have been, has been cộng cho verb in. Bây giờ chị nhấn mạnh là nó đã xảy ra và nó xảy ra bây giờ, và nó xảy ra ở hiện tại và tiếp tục xảy ra, thì have, has cộng cho verb in đi. Đó là đơn giản là thế. Vẽ tầm bậy luôn rồi. Như vậy khi mình thích cái gì đó là mình relish, alright. Và mình nói là mình thích cách học, nhưng mà gia đình của mình và cái cần mình chọn cái tôn giáo cho bản thân mình. Thì khi mình dùng cái từ chọn tôn giáo, ok, rồi religion, ok, religion, right. Và mình là một người có tôn giáo thì cái từ tôn giáo mấy bạn phải nhớ là religion nha. Rồi cái tính từ của nó là religious. Như vậy mình là người có tôn giáo, không có tôn giáo thì sẽ như thế nào, và có tôn giáo thì như thế nào. Khi đưa ra một cái luận điểm thì phải cho người ta biết là nếu không thì sẽ như thế nào, nếu có là sẽ như thế nào. Cái đó mới gọi là nói có đầu có đuôi. Thì nói trong tiếng Anh cũng vậy, mình muốn nói mà để lấy được cái lòng tin của người ta về số điện của mình thì mình phải chứng minh được, đúng không? Thì ở đây cái profane, ok, cái profane là những cái ngôn từ mà mình sử dụng nó xúc phạm cái tôn giáo. Và bây giờ mình phải tạo ra một cái tình huống là ba mẹ của mình thấy mình không tin tưởng vào bất cứ tôn giáo nào, và ba mẹ của mình bắt buộc mình phải chọn cái tôn giáo. Mình là một người không có tôn giáo, I am not a religious person, I have no religions. Và mình phải chọn một cái tôn giáo, I need to choose a religion for myself. Tại vì mình cần có một cái niềm tin trong cuộc sống để mình, ok, để mình hướng bản thân mình phát triển đúng, ok, theo cái niềm tin về nhân quả, về luật nhân quả học rồi, alright, the law of causality. Và nghiệp quả là karma và hậu quả là consequences. Học rồi ba từ này khỏi ghi lại nha, ghi lại mệt lắm, lười lắm rồi. Ở đây là profane nhá. Như vậy khi mình muốn dùng từ profane thì mấy bạn phải đưa từ cái tôn giáo, mấy bạn nhấn vào đây, và không phải nói là oh religion is profane. Không có nghĩa religion is profane. People will not understand what you are going to say about religion now, okay? When you say that religion is profane, right?
We can only use the profane when you say that the language, okay, the words are profane. The discussion is profane. The talk is profane. The saying, the sentence is profane. Mình chỉ có thể dùng từ profane khi mình dùng những từ words, saying, sentence, alright. Những cái gì mình liên quan đến ngôn ngữ, liên quan đến từ phận thì mình dùng từ profane. Đừng có nói là religion is profane, my life is profane, studying is profane, subject is profane. Nó rất là nonsense, nó rất là vô duyên, okay? Nó rất là alright, meaningless, không có nghĩa luôn. Muốn dùng được cái từ profane là words, sentences, sayings, alright. Như vậy tại sao mình không có được cái tôn giáo, mình không có tôn giáo? Tại vì khi mình suy nghĩ đến tôn giáo thì mình sẽ luôn luôn dùng những cái từ xúc phạm đến tôn giáo. Thì cái chữ xúc phạm tôn giáo 4 chữ trong tiếng Việt là chữ profane. Như vậy tôi phải bỏ đi những cái suy nghĩ đó để tôi hình thành được cái ý nghĩa đúng. Ok, như vậy đó lý do tại sao mình dùng cái từ profane words là như vậy. Tôi luôn luôn xúc phạm tôn giáo bằng những cái từ vựng xúc phạm, nhưng mà cái từ xúc phạm tôn giáo mà chuyên ngành của nó là profane words, nói vậy cho dễ hiểu mà. Rồi như vậy mình dùng từ profane này. Như vậy khi mà tôi làm một cái gì đó, tôi cần phải xem cái bản, tôi phải xem lại cái bản thân tôi từ cái việc đó. Thì khi mà mấy bạn xem lại cái hình bóng của mấy bạn trong cái việc đó đó, thì người ta sẽ dùng từ reflect. I need to reflect myself on this matter, or I need to reflect myself okay, in this matter. Tôi phải xem lại cái hình bóng của tôi trong cái việc đó. Thì khi mấy bạn xem lại thì mấy bạn sẽ thấy được mình đã đúng cái gì mà mình làm sai cái gì. Thì đó là cách dùng từ reflect. I reflect myself, okay. I'm going to be able to reflect myself in this situation after I have experienced everything about this situation. Tôi sẽ có thể thấy được cái hình bóng của mình, thấy được tất cả những gì về mình sau khi mà trong cái tình huống này, sau khi mà tôi trải nghiệm cái tình huống này. Thì khi mà mình muốn thấy bản thân của mình trong tình huống, I want to see myself in the situation, nói vậy dễ hiểu quá, nói đại luôn. I want to see myself in the situation, nói vậy dễ hiểu quá đúng không? Bây giờ nói I can reflect myself, I can reflect myself, okay, in this situation. Đấy, đó là see myself, không thích see myself và reflect xong hết. And I need to double check my reflection. I need to double check my reflection, alright. Tôi cần kiểm tra cái gọi là cái hình ảnh của tôi, phản chiếu thông qua những cái hành động của tôi. I need to check my reflection from my behavior, from my sayings, from the people's comments about me, alright. For example, đó là vậy. Như vậy, see myself, reflect. I need to see, okay, I need to check how I look. I need to check my reflection in ai đó. Đây là cách mình dùng từ. Rồi anh ấy rất là charming, offensive, có nghĩa là anh ấy là một người rất là duyên dáng, nghĩ vậy đi cho dễ hiểu. Tại vì anh ấy không chỉ duyên thôi mà anh ấy rất là thân thiện. Thì ở đây là từ friendly là thân thiện. Và hostile là anh ấy không thân thiện. Như vậy khi bạn xúc phạm tôi là bạn không thân thiện thì sẽ dùng được cái từ hostile. Và khi mà bạn sử dụng những cái ngôn từ xúc phạm mà dùng cho cuộc sống everything about daily life, you're going to use the word offensive. But if you want to say okay, xúc phạm nhưng mà chỉ nói về religion thôi, you're going to use the word profane. Profane is a special word used for religion. If you want to say that those words, if you use those words, it's going to offend religion, you can say so. But if you want to increase your ban, you should say that those words are profane, and people will automatically understand that you are talking about religion, right? Okay, đó là cách mà mình dẫn chứng cho mấy bạn biết nó như thế nào ha. Rồi hãy nhớ rằng là từ offend là từ xúc phạm, offensive là có tính xúc phạm. Từ này, hai cái từ này nó dùng sao? Dùng tất cả mọi thứ trong cuộc sống. Nhưng nếu mà chỉ nói về ngôi tôn giáo thôi, chỉ nói về tôn giáo, religious, chỉ nói về tôn giáo là những cái ngôn từ mà xúc phạm đến tôn giáo, chỉ nói về tôn giáo thôi, is only about religion, thì nhớ từ profane. Và khi mình thích cái gì đó, relish, right? Và khi mà mình muốn thấy bản thân mình trong cái sự việc đó để mình thấy, để mình nhận thức được cái tốt của mình và cái xấu của mình, mặt tốt và mặt xấu, thì mình có thể dùng reflect. I want to see myself, okay, in this situation. No, don't say so. I want to reflect, okay. I want to be able to reflect myself from those situations because I want to be aware of my weakness, my strength, or my good sides, or my bad sides. So I will be able to learn more things about myself. And then one day I'm going to grow. I'm going to grow taller and higher, right? So that is the word reflect. See myself, I want to reflect. That's it.
in what situation? I want to feel more about me. Okay, I want to double check. I want to check my own reflection. I want to see how I live. I want to see how I study. That is reflection. Ok, so bây giờ mình sẽ nghe mấy bạn nói như nãy giờ mấy bạn đã obtain, mấy bạn đang nạp những cái kiến thức từ mình ha. Giờ đến lúc mình nghe mấy bạn nói nè. Xong rồi ha, giảng xong rồi đó. Đến lúc nghe rồi đó. Alright, let's go with Bill. Let's go from Bill and then sang hơn là nhỏ hơn. Bill, please speak up. Hãy nhớ pronunciation và grammar nhé. Dùng mấy cái từ mà please wait. I'm gonna use another color and another symbol because we have marked a lot on the we have marked a lot of words on the screen. Mình đánh dấu nhiều quá. Bây giờ những cái từ này mình đánh dấu lại. Đây, một ông sao sáng, hai ông sáng sao, rồi ba ông sao sáng là bốn ông tắt luôn. Đây nha, rồi xong tắt luôn thiệt luôn, bực bội ghê. Rồi hồi nãy giờ mình giảng nhiều rồi, mấy bạn nhập rồi ha, mấy bạn nhập rồi đó. Một ông sao sáng nè, rồi hai ông sáng sao, rồi ba ông sao sáng, bốn ông tắt luôn, rồi năm ông lên sáng tiếp tục là cho một pencil. Rồi vô, let's go. Okay Bill, okay, show me your situation please. Hello Bill. Một ông sao sáng, hai ông sáng sao là năm ông sao sáng đó nha, sao sao sáng không phải trái tim nữa nha. Okay, so please. I am speechless. Hít thở vào, hít thở vào, uống nước vào, tự nhiên ý tưởng nó sẽ ra ha. But teacher, it's so hard to put charm, offensive, and profane together. If so, okay, you can split them up in different situations. It's okay. It's okay. For example, right now you just need to show me the first case in which you can use profane, reflect, relish, reflection, and then later after Zhang and Yang speaks, you can come back again to the word charm offensive. Let's go. Có gì đâu khó nhỉ? Khi mình nói thì mình móc nối vấn đề vào. Khi nói trong tiếng Anh là phải móc nối vấn đề vào, chứ đừng có chân thực quá. Chân thực khi mình thấy giám khảo nhìn khó khăn. Khi một người khó khăn hay là mình không có biết người đó như thế nào thì mình chân thực đầu tiên đi. Đây là kỹ năng nói. Kỹ năng nói là gì? Nói là phải lập luận, nói làm sao mà từ trắng sang đen, từ đen sang trắng và thuyết phục người ta, tại vì mình đang muốn chứng minh cho người ta biết là mình sử dụng tiếng Anh trong tất cả tình huống. Vậy ở đây khi mà bạn nói là bạn không thể nào mà chơi được cái từ pro-charm offensive này vào trong cái cuộc chơi của bốn ông sao sáng này, là giờ sao móc nó vô, làm sao có sự kết nối. Alright, connect these two situations together, kết nối nó vào là xong. Alright Bill, show me your case please. So I often share stories Yes. that swung how to pronounce that word, swung. SWING. UNG. UNG. Swing, swung, swung. Swung. Swung, yes. Oh, so I often share story that swung from profane to the profound when I let my natural humor take the lead. My tales often reflect the experiences I have had. Each one peppered with lot of laughter and occasional uh, occasional joke that make my friend crack up, and I relish their reaction.
enjoying the way my bluntness and kindness sparked conversation that were both entertaining and meaningful. And in those moments, I feel like we were truly connecting with each other. But also the messy, uh, chaotic fun that's come with it. That's all. Oh, you are almost proficient in English now. Just one more step, and then you are going to be the best in speaking. Your vocabs are carefully chosen in C2 level. Very good. But here, whenever you use C2 words, please try to emphasize it and try to explain it in your own sentence. Like the first sentence, you use C2 words, and then the second sentence, you should define the word. Because okay, some people will not understand it. Or your pronunciation sounds a little bit inaccurate. And people need to hear more about the words so that they will be able to get the word. So to be sure of your pronunciation, to be sure of your C2 words, C2 vocabularies, please emphasize by pronunciation or show us the second sentence, which will define the words for the listeners to understand. That is it. And here, okay, please be careful with the tenses in your speaking. First, you use the word will, and then the next sentence you are going to use okay, you, and then the next sentence you have used the past tense. We're truly connecting. You connect people together. I am connected to you, and we are connecting. Okay, we are connecting him to her. So connecting means that the action that you are performing at the moment of the speaking. But if you want to say, okay, if you want to talk about a condition in which people are linked to each other, you are going to use the word connected. So that is the difference between passive voice and verb in English, right? Chaotic fun. Wow, love the word. It sounds really nice. Let the natural humor take the lead. Love it. And then crack somebody up by yeah, I love the phrase of crack somebody up. That's it. Bill có thể sử dụng tiếng Anh rất là tốt nhưng em đã sử dụng tiếng Anh rất là tốt rồi đó, và em có khả năng là sử dụng từ vựng C2 và trong phần nội luôn. Nhưng mà có một cái khi mình sử dụng từ vựng C2 nhưng mà mình chưa có đảm bảo về cái sự truyền đạt của mình, cái sự diễn đạt của mình, expression, mình chưa có cảm nhận được cái sự diễn đạt của mình nó ok là không, thì lúc đó em phải chơi, em phải cho thêm một câu hai câu vào để em nhấn mạnh cái từ vựng đó. Em sử dụng ví dụ câu đầu tiên em sử dụng từ vựng C2, sau đó em phải có một câu và hai câu, tối thiểu thôi, hai câu thôi, em giải thích ngược lại cái câu này là gì, giống như em paraphrase nó như vậy. Em paraphrase, nếu mà một câu em paraphrase rồi mà em cảm nhận được người nghe em hiểu thì đừng có chơi câu thứ hai nữa. Nếu mà thấy người nghe chưa hiểu thì em sẽ dùng hai câu, tối thiểu hai câu để paraphrase, để giải thích ngược lại cái từ vựng C2 này. Tại vì đôi lúc cái phát âm của mình nó không chuẩn đấy, đôi lúc phát âm của học viên không chuẩn nha, thì lúc đó mình phải sử dụng những cái chiến thuật để mình giải thích ngược lại. Đơn giản trong cuộc sống là không biết rõ thì giải thích, hiểu lầm thì giải thích, nói sai thì nói lại rồi và có cách nói khác để giải thích ngược lại thì mình nói cách khác, dùng từ vựng khác thôi. Thì đó là cái chiến thuật bình thường của một con người để mình thuyết phục người nghe. Alright. Như vậy những cái từ vựng C2 mà em dùng trong câu văn rất là tuyệt vời, nhưng mà có một số từ em dùng mà chưa có confident, em chưa có tự tin trong cái cách mà em phát âm, em không tự tin cho nên khi mà em nói ra nó bị giật vậy nè, lots of pauses in your sentences, và khi nó bị giật vậy nè thì lúc đó mình phải chêm cho một câu, mình coi cái câu đó người nghe người ta hiểu không, mình thấy không hiểu là mình chêm câu thứ hai. Đó là cái cách mà mình chữa cháy cho khi mình sử dụng C2 mà chưa thuần thục, nhớ nha. Như vậy Bill từ bây giờ sau mình sử dụng C2 là phải cẩn thận xíu. Rồi như vậy cái này thì ok đó, ok chưa có được cái móc xích thôi.
Có móc xích là có thể chuyển hóa từ đây nè sang cái term offensive. Cái cách hay khi nói là cái chủ đề này người ta ra một chủ đề, hai chủ đề người ta ra mà mình móc xích được hai chủ đề với nhau, tuy hai chủ đề nó không có liên quan gì với nhau mà mình móc xích được, đó là cái tuyệt vời luôn. Rồi cái cuối cùng ở đây là ta sẽ dùng từ connecting mà không dùng từ connecting á. Khi mà mình đang kết nối với người ta, cái hành động mình đi kết nối người khác thì mình sẽ dùng connect. No, sorry, connect. Alright, I try to connect you. Connect, không phải là connect nha, connect. Như vậy khi mình đi kết nối người ta với người này người kia thì mình sẽ dùng connect. Và ngay tại cái thời điểm mình nói at the time of your speaking, hoặc khi mình đang kết nối ai đó, connecting. Còn mà connecting có nghĩa là mình kết nối rồi và họ đã kết nối được với nhau và họ kết nối được với nhau. They are connected to each other because of okay, my support. Thanks to my support, they are connected to each other. Thì lúc đó mình sẽ dùng cái cấu trúc là connected. I connect you to Jahan, okay? I am connect you to Jahan on Zoom, okay? And you guys are connected to each other on this platform. So connected is used to talk about the result of connection. And connecting is a verb in that you are going to use to say that you are performing a way to connect people together. That is the difference between connecting and connecting. All right, let's go, John. Please show me the situation. And the class will end at 9:30. Tôi đã nhắc mấy bạn rồi nha. Tháng 11 trở đi là tất cả các lớp là sẽ kết thúc vào 9:30 tối, chứ không phải 9 giờ tối. Tại vì cái bài văn chương nó kéo dài. Mình phải vậy thôi chứ sao. Dân, let's go. Show me your situation, please. I think most of Vietnamese teachers are profane people because I can see that they usually use some bad words to offend the student religions, and when the children don't do their homework, and they just say that I don't do the homework because I have to go to the church. The teacher will say that your religion is not important enough, important than your study. So they usually reflect their student, and some of teacher dislike the children that have their own religions. So I think that is not a good teacher in education. So we have to do something to prevent these problems. Like we should show the important role of religion from their own house, so they can understand more and clearly. Oh, all right. Okay, John, okay. From your speech, from your presentation. First, okay, you use the word profane. You say that people are profane, and then you create a connection, which is religion, which is the topic of religion. You say that people are so profane. Teachers are so profane because okay, they use offensive words to talk about religion. This way is acceptable in Vietnamese. The way that you think about English is in Vietnamese way. But this way, okay, you say that people are so profane, and then we create a situation in which you just back it up. Okay, you just back up the reasons for why okay, people are so profane like this by saying that they they offense religion by offensive words. No, it's impossible, John. Okay, because as I have told you, profane is only used for religion. It's right. It's right in this situation, but it's not right because you use the word profane to talk about people. We don't use profane to talk about people. We don't say profane girl, profane boy, profane, okay, something like this, profane, okay, television, profane, okay, movie, profane song, profane girls, profane boy, profane people.
No, we don't use profane for people. We use profane for words. You can say that teachers' words are profane. Teachers, okay, teachers' sayings are profane. Teachers, okay, sentences are profane. Teachers' email is profane. Teachers' letters are profane. So the word profane is only used for language. Everything related to language is going to be used with the word profane. This is the reason why, okay, I have to keep telling you that you cannot use profane to talk about people. You cannot use profane to describe people. You can only use profane to describe words, language. Language is like letters. What do you use to write letters? You use language, Vietnamese, English to write letters, right? Emails. What do you use to write emails? Language is to write emails. So that is the reason why I keep telling you that profane is only used for words, is only used for language. Mình chỉ dùng từ profane là cái trong ngôn ngữ mà thôi. Mình hồi nãy em chơi thuyết âm môn mà. Em tạo ra cái câu rất là hay. Câu đầu tiên em nói là người people, teachers rất là profane. Teachers sử dụng những cái ngôn từ, những cái ngôn ngữ, những cái từ vựng để xúc phạm tôn giáo. Okay, teachers use offensive words to offend religion. Em tưởng rằng là cái câu thứ nhất là teachers are profane, but teachers use offensive words to offend religion. Nó kết nối được với nhau không? Nó không kết nối được với nhau, tại vì cái bản chất của từ profane trong từ điển quy định là nó chỉ được dùng để miêu tả ngôn từ mà thôi. Có nghĩa là những cái ngữ cảnh hoặc những cái ví dụ làm sao để dùng từ profane. Thứ nhất, dùng từ vựng, dùng cái từ words are profane, có nghĩa là muốn dùng từ profane thì mình phải đặt câu với những cái từ như là words, những cái từ như là saying là nói, những cái từ như là câu văn là sentences, hoặc những cái từ giống như là emails hoặc là letters, có nghĩa là những cái gì nó liên quan đến ngôn ngữ, và ngôn ngữ làm chủ ngữ của từ profane, thì lúc đó mình mới dùng từ profane. Không dùng từ profane để miêu tả con người đó xúc phạm thì mình phải dùng cái từ xúc phạm khác dành cho con người là từ offend và từ offensive này. Những cái từ này dành cho con người được cho tất cả mọi thứ trong cuộc sống được, nhưng mà liên quan đến gọi là tôn giáo, mà mình muốn dùng cái gọi là những cái từ vựng này nói về tôn giáo, những cái ngôn ngữ, cách xài ngôn ngữ nói về tôn giáo, những cái lời nói này khi nói về tôn giáo nó rất là xúc phạm. Thay vì mình dùng cái từ offensive một cách dân dụng, mình dân như thế này, thì người ta sẽ dùng từ profane. Đó là như vậy. Rồi cái thứ hai là em sẽ nói là teachers, their teachers reflect, the teachers, sorry, this is ở đây thì teacher có the teachers reflect their students. Alright, students. The teacher reflects their students. That is not enough. So this sentence is not enough. This sentence is lacking information at the end of it. Teachers reflect the students from what, on what, in what. And for example, I am the teacher. I'm gonna reflect my students' mistakes from the way that I reflect my students is based on their essays. So I'm gonna reflect my students' mistakes by showing them, the wrong words. Như vậy mình reflect cái gì trên cái gì, có nghĩa là mình thấy được cái gì trên cái gì, mình nhìn nhận cái gì từ cái gì, thì lúc đó mình mới dùng được từ reflect. Tự nhiên cái teachers reflect the students cái hết. Người ta không biết là what the teachers see from the students, what the teachers find out about the students, what the teachers how the teachers view the students, what the teachers think about the students. Không biết được rằng là cái giáo viên với cái học viên này nó nghĩ gì về nhau, hoặc là nó có cái sự kết nối gì, mình không thấy được. Cho nên khi dùng từ reflect phải cẩn thận. I reflect myself on these matters. Tôi thấy bản thân tôi trên những cái vấn đề này. Tôi thấy bản thân tôi trong những cái tình huống này. Và giáo viên thấy được, giáo viên thấy được cái dấu hiệu của sai lầm của học viên thông qua những cái bài viết của học viên. Thì lúc đó người ta mới hiểu được cái từ reflect. Mà tự nhiên cái teachers reflect the students là cái gì?
that the teachers reflect the students, okay, from the students' essays. Là giáo viên có thể hiểu được học viên, giáo viên có thể thấy được, ok, nhìn nhận được học viên thông qua những cái bài viết của học viên, thì nó mới đủ nghĩa của từ reflect trong câu này. Đó, phải dùng từ reflect là phải cẩn thận nha, cái này là chưa bọc được cái cách dùng của từ reflect, cho nên thì ca sau thì mình sẽ triệt để nó. Tại vì những cái khúc sau này thấy nè, đây là reflection kiểu viết của ancient English, đây là reflection viết theo tiếng Anh cổ điển, đó, nó dùng từ X này, tiếng Anh chuẩn, reflection của tiếng Anh mà đã hiện đại hóa rồi. Là đây là viết theo cổ điển này, đây là viết theo hiện đại hóa, right? Alright, the next, okay, the last person is Nhã Hân, please show me your work, please. Normally, I dislike rude people. They often use profane words to offend someone. Actually, they look like bad people, but they are also a reflection of me. My friends at my age now almost use the profane words to talk to each other, but using the profane words to offend someone is rare. I think I should relish life more positively by reducing using the profane words and helping people who need help. Yeah, that's it. Seems like you are reading, not you are speaking, right? You are reading, not speaking. You can feel it. So okay, first, try to memorize your ideas and try to speak naturally. You can forget your ideas and you can come up with new ideas all of a sudden. It's okay. But don't read. Try to speak. That is the first advice given to you. And the second advice that I have is about the pronunciation. Cũng là về phát âm nữa. Em đang bị cái gọi là em đang bị cái dấu, không phải, gọi là em đang bị cái này nói sao tiếng Việt, cái cách mà người Việt nói chuyện nhá, hay mang theo những cái dấu sắc, dấu huyền, dấu nặng. Thì khi mà em đang nói tiếng Anh, em đang bị ảnh hưởng của cái chất giọng của tiếng Việt ấy, cho nên thì khi mình nói tiếng Anh là mình đừng để tiếng Việt nó nhập vô, cho nó đi, cố gắng làm sai làm lại, làm nói sao cho đúng cái phát âm là xong. Thì ở đây những cái bài này nha, những cái bài này thì ca sau và ca tiếp theo thì mình vẫn sẽ sử dụng, nhưng mấy bạn vẫn sẽ sử dụng để triệt để các phát âm này. Các phát âm hiện tại thì nó cực kỳ kinh khủng, tại vì mấy bạn nói tiếng Anh nhã hơn chứ, nói tiếng Anh mà thêm dấu sắc, dấu nặng, dấu huyền, rất là kinh khủng. Và cái thứ hai nữa là cái cách mà mình sử dụng mình nhìn vào vở nhiều quá, mình nhìn vào những cái ý mà mình note trong cái danh sách ý tưởng á, mình cứ nhìn vào vở, mình cứ nhìn vào ý, thì mình không có phải là nói những mà mình đang đọc. Nếu mà mình cứ tiếp tục cái kiểu này á, thì về sau nó sẽ ảnh hưởng đến cái trí nhớ của mình rất là nhiều. Khi mà nó ảnh hưởng đến trí nhớ rồi thì khi mà mấy bạn muốn thi những cái bằng cao cấp như là bằng PTE đi du học á, muốn visa hoặc cái xuất khẩu lao động, muốn prolong cái visa, okay, kéo dài gia hạn cái visa, thì người ta thi bằng PTE. Thì khi mà thi bằng PTE nó sẽ đánh giá về cái chức năng là cái trí nhớ. Thi TOEIC cũng nói về trí nhớ nha, không thấy một chữ đâu hết. C1 C2 thi là chết luôn, không thấy một chữ, không thấy chữ đâu hết. Tự nhiên số 1 ABCD, số 2 ABCD, không thấy chữ đâu hết, không thấy câu hỏi, không thấy gì hết. Nó nói quá trời, xong nó tự đọc câu hỏi, xong mình tự chọn ABCD luôn. Thì đó nó sẽ ảnh hưởng đến trí nhớ. Khi mà mình học mà mình đọc mà mình không nói, mình nói mà mình không nhớ, rồi mình không nhớ là mình nhìn ngược lại, mình đọc hoài luôn, mình không nói, thì nó sẽ ảnh hưởng đến cái trí nhớ được gọi là memory capacity. Và khi nó ảnh hưởng đến trí nhớ rồi thì nó sẽ ảnh hưởng rất nhiều cái khía cạnh khác trong ngôn ngữ. Ok, như vậy thì về cái việc mà chỉnh phát âm thì may mắn rằng là Gia Hân, Nhã Hân với Bill không có gọi là không có khó chịu khi mà teacher chỉnh phát âm. Để có một số bạn học mới nhỏ tuổi hay như thế nào ấy, rất là khó chịu khi chỉnh phát âm, và mấy bạn sẽ gọi là chống đối ngược lại. Thì may mắn là Bill, Gia Hân học chắc là hơn chục năm rồi, từ nhỏ đến lớn luôn, mà không có cái việc mà chống đối với giáo viên, thì teacher rất là mừng nha.
Bởi vì con đường mấy bạn đi lên thì còn lên cao nữa rất là nhiều. Chống đối mà cái việc chỉnh phát âm á, giống như là mình khó chịu, là mình nghĩ giáo viên đang đẩy mình nghĩ giáo viên chỉnh phát âm là đang làm khó mình nghĩ giáo viên đang chỉnh phát âm mà đang khó chịu với mình. Thì cái lúc đó thì không biết chữa cháy như thế nào, không biết cứu vãn như thế nào nữa. Rất là kinh khủng ha. Rồi như vậy mới Nhã Hân nhớ là phải chỉnh lại phát âm toàn bộ từ nay về sau, nói sai nói lại nhau và sẽ kéo dài thời gian đó. Và Bill và Gia Hân, ok Gia Hân, đầu tiên thì sử dụng từ vựng cực kỳ đơn giản, chắc là sử dụng từ vựng của A2 thôi, không được B1 B2 nữa. Có nghĩa sử dụng từ vựng IELTS tầm khoảng 4.0 4.5, cực kỳ đơn giản, rất là chán. Và sau khi đó ca thứ hai này em sử dụng từ vựng tốt hơn rồi. Rồi Bill thì hãy nhớ rằng là khi sử dụng C1 C2 thì làm ơn đưa cái câu nào nó giải thích ngược lại, chú ý người nghe của mình. Và hãy, nếu mà không thấy được người nghe của mình, hãy dùng trái tim mình để cảm nhận, mình đặt mình vào trong người ta, put yourself in their shoes, để mình mình tạo ra một cái thế trận, create a matrix, mình tạo ra một cái matrix mà mình có thể meet cái demands của tất cả mọi người, tạo ra một cái ma trận mà mình đáp ứng được nhu cầu của tất cả mọi người nghe. Mình không cần người ta hỏi nhưng mà mình vẫn trả lời được cái ý mà người ta muốn. Dùng C1 C2, từ C1 C2 nhưng hãy giải thích ngược lại nha trong câu văn nói. Và cái nào mà không chắc các phát âm á, hoặc là mình không chuẩn á, thì nhớ đánh cái từ vựng khi nói, đánh kiểu như này. Đánh cái từ vựng, không đánh câu nha, đánh từ vựng ra thôi, đánh từ vựng ra thôi. Đó, tôi chờ nhắc được. Alright, thanks a lot for this class guys, have a nice evening and bye bye, see you. Đứt máy luôn.